Những ngày gần đây thì cả nước Việt Nam ai ai cũng một lòng hướng về bà con miền Trung đang trong cơn hoạn nạn bão lũ với tấm lòng xót thương sâu sắc. Rất nhiều những cái tấm lòng nhân ái trong nước đến hải ngoại đã góp tiền, quần áo, những cái vật dụng thiết yếu v.v. để ủng hộ cho đồng bào miền Trung. Đặc biệt là có cả những vị Bồ Tát sống đã không ngại những cái hiểm nguy để đến cứu trợ đồng bào trong cái cơn bão lũ đó. Những sự tử tế ấy như là những cái ánh sáng, những ngọn lửa sưởi ấm tất cả những tâm hồn đang tuyệt vọng và lạnh lẽo nhất trong cơn bão lũ. Bồ Tát ở đây không ở đâu xa các bạn ơi. Bồ Tát là tất cả những trái tim nhân hậu. Ngay bên cạnh chúng ta là những bàn tay ấm áp, sẵn sàng nâng đỡ những người đang gặp khó khăn, những người đang khổ đau nhất. Bên cạnh đó thì cũng có những con sâu làm rầu nồi canh, những kẻ tham lam, những kẻ cậy quyền, những người sợ mất ghế, những kẻ lợi dụng để chặt chém v.v. Lúc đầu khi nghe những tin như thế này thì mình cũng khá là bức xúc và giận. Nhưng mình đã thực tập ngồi thật yên và mình đã thấy ra được nhiều điều. Bây giờ mình xin mời bạn, một người bạn hữu duyên đang xem video này, cùng ngồi xuống thật yên với mình, chỉ 1 phút thôi. Nếu nhà bạn có ban công trồng cây hay là vườn cây thì bạn có thể ra đó ngồi, hoặc bạn có thể ngồi trước bàn thờ Phật, bàn thờ Chúa, bàn thờ Tổ tiên v.v. Bất cứ chỗ nào mà bạn thấy nhẹ nhàng, yên tĩnh. Và chúng ta bắt đầu nhé. Chúng ta đưa tâm quay trở về kết nối với hơi thở. Cảm nhận hơi thở tỉnh thức. Mình quan sát thấy hơi thở vào ra qua sự phồng xẹp của bụng, qua cánh mũi. Tâm mình không còn lang thang, không còn muốn suy tính, phân tích, lý giải nữa. Tâm mình đã trở về kết nối với thân, nhẹ nhàng, lắng dịu. Mình thấy biết ơn vì mình còn có thể ngồi đây, ngồi thở bình an như vậy. Mình thưởng thức trọn vẹn một hơi thở. Mình không còn lăng xăng nữa. Mình đang thở không chỉ cho bản thân mình, mà mình còn thở cho cha, cho mẹ, cho ông bà tổ tiên và cho những người đang khốn khổ, cho đồng bào miền Trung nữa. Cảm ơn bạn đã ngồi thật yên 1 phút với mình. Bạn thấy thế nào? Nhẹ hơn, mềm ra, hay là hơi khó chịu, hơi căng? Cho dù là thế nào đi nữa thì mình chỉ ghi nhận nó như nó là thôi bạn nhé. Khi mới thực tập thiền thì có thể mình sẽ không quen, sẽ thấy hơi khó chịu. Thì mình cứ ghi nhận trung thực tất cả những cảm giác đó, rồi mình thực tập thả lỏng dần ra. Thì từ từ mình sẽ có cái sự nhẹ nhàng, tươi vui mỗi lần mình được ngồi yên xuống. Mình không làm gì cả và chỉ thưởng thức hơi thở thôi. Sau khi ngồi yên một lúc thì tâm mình lắng xuống. Mình phát hiện ra là thì ra lúc nãy mình có cơn giận. Lúc nãy mình có sự giận dữ đối với những người làm những điều độc ác. Nhưng sau khi ngồi thật yên và nhìn sâu vào cơn giận đó thì mình thấy giận dữ không thể đàn áp được bạo tàn, và bạo lực thì không bao giờ dập tắt được bạo lực. Chúng ta sẽ luôn có 2 thái cực như vậy trong cuộc đời. Một bên rất là từ bi, còn một bên kia thì thật cực kỳ là thú dữ. Mình có thể xem một bên là ánh sáng, còn bên kia là bóng tối. Nhưng nếu mình nhìn sâu thì mình thấy trong chính con người mình cũng có cả ánh sáng và bóng tối như vậy. Ví dụ mình từng nghĩ là mình làm việc để thăng tiến, để leo từng nấc thang trong sơ đồ tổ chức của một doanh nghiệp. Và mình đã từng rất khổ, mình làm ngày làm đêm, mình cuối tuần cũng làm, rồi áp lực, rồi stress, vân vân. Sau này thì mình thực tập sống tỉnh thức,
mình bắt đầu tu tập. Thực ra tu tập chẳng phải là gì cao xa. Tu tập chỉ là mình thực tập thận trọng, chú tâm quan sát trong từng suy nghĩ, lời nói, hành động của mình, để mình phát hiện ra là chỗ nào mình làm sai, để từ đó mình thay đổi nhận thức và hành vi là được. Và mình phát hiện ra là ngày xưa mình theo đuổi mục tiêu sai lệch, cho nên mình khổ. Định hướng đúng phải là mình làm việc không phải vì thăng tiến, không phải vì địa vị, mà mình làm việc để tạo ra giá trị và lợi ích cho chính mình, cho tổ chức của mình, cho gia đình mình và cho tất cả những người xung quanh mình. Từ khi thay đổi được nhận thức như vậy thì mình làm việc rất là thảnh thơi, rất là nhẹ nhàng, dễ dàng cũng được, khó khăn cũng được, thành cũng được, bại cũng được. Mình đều cảm thấy rất là an nhiên, ung dung. Và một điều thú vị là khi mình làm việc với một cái tâm thế như vậy, làm như chơi, thì mình lại thấy mình làm hiệu quả hơn trước. Quay trở về với câu chuyện của những con sâu làm rầu nồi canh, mình nghĩ là họ cũng như mình. Bên trong họ cũng có cả ánh sáng và bóng tối, nhưng họ đã bị những thứ lấp lánh như là tiền bạc, quyền lực, địa vị, danh vọng vân vân che mờ tâm trí của họ. Những giá trị đó không thật sự cho chúng ta hạnh phúc như chúng ta vẫn tưởng. Đó chỉ là những phương tiện mà thôi, nó không phải là cứu cánh. Mình có thể tưởng tượng những cái mục đích đó như là những cái mồi câu, và khi mà chúng ta đeo đuổi những cái mục đích đó thì chúng ta là những con cá và chúng ta sẽ mắc câu. Nhưng mà khi sự vô minh, sự thiếu hiểu biết, những cái tham sân si che mờ tâm trí, thì một người không biết mình sẽ mắc câu hoặc là đang bị mắc câu. Mình nghĩ là một nhà cầm quyền yếu kém đã biết rất rõ họ thiếu năng lực, nhưng họ không dám thừa nhận vì họ quá sợ hãi. Họ sợ mất cái ghế. Mất ghế thì họ mất quyền, mất tiền và mất những lợi ích kèm theo mà họ đang có. Và sự sợ hãi đó làm họ mất trí. Thay vì họ bắt đầu quay trở về phát triển năng lực của bản thân, dọn dẹp những yếu kém trong cách họ tổ chức đất nước, hoặc là họ chiêu mộ thêm người tài, vân vân, thì chính cái sự sợ hãi khiến họ làm mọi cách để lấp liếm, để che đậy những sai lầm mà họ đã gây ra trong quá khứ, và thậm chí là còn ngăn cản những người khác làm việc tốt nữa. Ví dụ như một số chính quyền địa phương đã thiếu hợp tác, thiếu hỗ trợ và thậm chí là còn gây khó khăn cho các đoàn thiện nguyện đi cứu trợ miền Trung trong thời gian bão lũ vừa qua. Cứ như vậy thì bóng tối trong tâm hồn những người này ngày càng lớn thêm. Thực sự thì những người này không hạnh phúc. Họ đầy lo lắng, sợ hãi. Mình hiểu được thì mình tha thứ cho họ. Tha thứ ở đây là để chính mình được nhẹ lòng trước, rồi khi mà mình có cơ hội thì mình có thể thức tỉnh họ, mình có thể soi sáng những góc tối trong tâm hồn họ, và mình có thể chỉ cho họ thấy đâu là chân lý, đâu là yêu thương đích thực, đâu là từ bi. Đây chỉ là một vài ví dụ thôi. Mình thấy là còn rất nhiều những nguyên nhân sâu xa, những nguyên nhân gốc rễ để đưa đến một trận lụt khủng khiếp như vừa qua. Trận lụt chỉ là hậu quả của rất nhiều những yếu kém trong hệ thống quản lý và điều hành đất nước, trong ý thức của con người về việc bảo vệ môi trường, trong sự tương giao của con người với thiên nhiên, vân vân. Và mình nghĩ là chúng ta cần một chiến lược, một kế hoạch dài hơi để có thể sửa đổi hết tất cả những sai lầm mà chúng ta đã gây ra. Đứng trước khó khăn của đất nước thì mình tin là chắc hẳn người con Việt Nam nào cũng vô cùng mong mỏi mình có thể làm được điều gì đó để thay đổi, để giúp cho nước mình tốt lên. Vậy làm thế nào để thay đổi những điều chưa tốt? Đây quả là một câu hỏi lớn mà mình nghĩ là một người hỏi thì không đủ, và mình nghĩ là một câu trả lời thì không thể nào trọn vẹn hết được. Cho nên là riêng ở cái góc nhỏ của mình thì mình nghĩ là mình cần làm thêm nhiều điều tốt, nhiều điều tử tế hơn nữa, để ánh sáng của những việc thiện lành, những việc yêu thương sẽ soi sáng và đẩy lùi những hành vi xấu ác.
Sự tương thân tương ái của rất nhiều người Việt Nam hướng về miền Trung trong thời gian vừa qua đã là một biểu hiện rất đẹp của sự tử tế. Mình cảm thấy rất là cảm kích và biết ơn tất cả những tấm lòng nhân ái như vậy. Mình nhớ tới lời dạy của sư cô Chân Không ở làng Mai đứng trước những khó khăn của đất nước. Mình xin trích dẫn: nghiệp lành mình còn quá mỏng, chưa gánh vác nổi cho nghiệp nặng của cả dân tộc, nên mình chìm theo thôi. Mỗi người một cách, chìm nhưng không chết để biến rác thành hoa. Việc mình làm là cộng nghiệp tốt, nhưng cộng nghiệp này chưa đủ lớn để cứu bao nhiêu thảm trạng của đất nước. Thôi thì cứ giữ tâm thanh bạch trung kiên với lý tưởng từ bi. Mọi việc cứ để chư tổ tiên huyết thống, tổ tiên đất đai và tổ tiên tâm linh của toàn dân đưa tới kết quả thôi. Kết quả nếu mình nhận được nhiều bùn thì cũng mở rộng lòng ra đón nhận, không mặc cảm tội lỗi. Mà kết quả có nhiều hoa thì cũng nhẹ nhàng vui đón, không kiêu sa hãnh diện. Vì kết quả đó không phải là thành quả của riêng mình, đó là phước đức của cộng nghiệp toàn dân. Quan trọng nhất là giữ bước chân cho chánh niệm, hộ trì gìn giữ cho toàn thân tâm có an bình, có tỉnh thức. Và một hơi thở nào, một lời nói nào, một hành động nào cũng phải là hành động của từ bi. Lời dạy của sư cô thật cô đọng mà sâu sắc, phải không ạ? Qua video này, nếu hữu duyên thì mình xin bạn hãy cùng thực tập sống tỉnh thức trong mỗi phút giây với mình nhé. Chúng ta hãy thận trọng chú tâm quan sát mỗi một suy nghĩ, mỗi một hành động, mỗi một lời nói. Chúng ta hãy tự soi sáng lại chính mình để thấy đâu là ánh sáng, đâu là bóng tối. Và hãy làm thêm thật nhiều điều thiện lành, tử tế, chỉ ở trong cái góc nhỏ mà mình đang sống thôi là được rồi. Vì sư ông làng Mai đã dạy rằng đừng lo lắng nếu bạn cảm thấy bạn chỉ có thể làm một việc tốt rất nhỏ trong một góc nhỏ của vũ trụ. Bạn chỉ cần là bụt thân ở một góc nhỏ đó thôi. Bởi vì mỗi người chúng ta như một giọt nước, nhiều giọt nước hợp lại thì thành sông. Mình tin là nếu chúng ta đi với nhau như một dòng sông thì chúng ta có thể cùng ra biển lớn. Nếu chúng ta cùng nhau làm những điều tử tế, thiện lành thì chúng ta sẽ đẩy lùi dần những điều xấu ác thôi ạ. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe. Bụt trong tôi chắp tay búp sen, cúi chào Bụt trong bạn.